Welcome back Destination B2. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Unit 21 Grammar. Ở phần trước chúng ta cùng nhau xem lại cái phần lý thuyết của Reported Speech, Reported Questions and Reporting Verbs. Đấy. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào làm bài tập. Đây cũng là một cái điểm ngữ pháp mình cho là cũng tương đối khó. Đấy, bởi vì phải vận dụng cái kiến thức tổng hợp của thì, của câu bị động cũng như để vào một cái dạng câu mới. Đấy, và cũng có khá nhiều cái thứ là lắt nhắt phải nhớ. Đấy, bây giờ chúng ta cùng đi vào làm bài tập xem kết quả thế nào. Bài tập A, complete using the correct form of the verb in brackets. Đây thực chất gọi là một cái hình thức chia động từ, dạng như vậy, một cái dạng bài tập cực kỳ là phổ biến khi chúng ta học tiếng Anh, đúng chưa? Bài tập number 1. Stewart said, đúng chưa? Như vậy là đây là cái câu chuẩn thuật rồi, tường thuật lại. Bây giờ chúng ta xem thì. Đấy, he was full, như vậy là quá khứ đơn. Đấy, chia động từ như vậy thì chúng ta mượn trợ động từ, đúng chưa? Didn't want, bởi vì là kia người ta cho not, đúng chưa? Đấy, Stewart said he didn't want any dessert as he was full. Đấy, Stewart thì đã nói rằng là anh ấy không muốn ăn thêm cái tráng miệng nữa, đúng chưa? Bởi vì là anh ấy đã quá no rồi, đúng chưa? He was full, anh ấy no rồi. Number 2, recently. Như vậy thì có cái mốc thời gian là recently. Như vậy câu này có thể hiểu được rằng là Derek đã nói rằng là anh ấy và Belinda thì đã gặp Adam recently, đúng chưa? Một cái hành động đã xảy ra trong quá khứ và trước một cái thời điểm, một mốc thời gian, đó là recently. Như vậy chúng ta sẽ chia ở thì quá khứ hoàn thành, quá khứ hoàn thành. Này phải học lý thuyết về ngữ pháp, chứ không thì rất là khó để điền đúng. Còn hình thức ở đây thì vẫn là câu tường thuật lại, đúng chưa? Tường thuật lại, chưa phải có thay đổi những cái gì nhiều, mà đây tập trung vào thì. Đấy. Như vậy đây chính xác hơn là chúng ta đang làm một cái bài tập về dạng là chia động từ liên quan đến thì nhiều hơn, chứ chưa đi vào những cái phần khác, tại vì cái sự thay đổi đầy đủ của một cái câu ở trong cái chuyển từ câu nói trực tiếp mà sang nói gián tiếp ấy, thì nó còn kèm theo rất là nhiều thứ. Nhưng ở đây người ta đã thay đổi, chuyển cho chúng ta rồi, chúng ta chỉ tập trung vào động từ trước, chia động từ trước. Number 3, khi mà tôi gọi thì Susie nói rằng là cô ấy làm sao đã đang tắm cho chó, vì vậy mà cô ấy sẽ trả lời điện thoại, gọi lại cho tôi sau khoảng 1 giờ đồng hồ, khoảng nửa giờ đồng hồ, rồi các bạn, half an hour. Như vậy là và nói về thì đây là gì? Một hành động đang diễn ra thì một hành động khác xảy đến, đúng chưa? Đấy, như vậy thì cái hành động đang diễn ra thì chia, đây là trong quá khứ thì gọi là quá khứ tiếp diễn, đúng chưa? She said she was giving the dog a bath, so she asked me to phone back in half an hour. Sorry các bạn, cô ấy bảo tôi gọi điện lại sau nửa tiếng nữa, chứ không phải là cô ấy sẽ gọi lại cho tôi nửa tiếng nữa. Number 4, Marcus says he, cái gì đó, đang cố gắng để mà tìm một cái căn hộ được một thời gian rồi, đúng chưa? For ages, đúng chưa? Before he finally found one he liked, đúng chưa? Như vậy là đã đang tìm một cái căn hộ được một thời gian rồi, thì chúng ta có thể chia là quá khứ hoàn thành tiếp diễn, đúng chưa? Have been trying, đang tìm. Đấy, before, trước một cái mốc thời gian, đúng chưa? Một cái hành động nào đấy thì chúng ta chia quá khứ hoàn thành
mà đây lại có cái tính chất liên tục, đã tìm được trong cái thời gian mà liên tục như vậy. Tất nhiên là nhiều bạn có thể lý giải rằng là nói thế nhưng cũng chưa chắc là đã liên tục, thì nếu mà theo cái ý đấy thì các bạn cũng có thể sử dụng thì hiện tại hoàn thành, bởi vì nó vẫn còn kéo dài, không chưa? Kết quả nó vẫn gần đến hiện tại thì cũng được. Number 5. Như vậy nói ở đây để mà thấy rằng là chúng ta dùng cái điểm ngữ pháp nào nó phụ thuộc rất nhiều vào cái ý của cái người nói, đúng chưa? Là ý của người nói. Chỉ khi nào mà nó rõ ràng ra, cái ý nó rõ ràng ra đấy thì chúng ta mới dùng chắc là một cái thì nào đấy, đúng không ạ? Còn không thì nhiều câu là chúng ta có thể dùng những cái thì khác nhau để cùng diễn tả một hành động, đúng không ạ? Phụ thuộc chủ yếu vào cái ý của người nói. Number 5. Đây. Deppey thì đã nói rằng là cô ấy đã quyết định là bỏ việc, quit her job, but I don't believe her. Nhưng mà tôi thì không tin cô ấy. Như vậy là gì? Chúng ta sẽ sử dụng cái thì hiện tại hoàn thành, đúng không? Has decided, đã quyết định ở trong quá khứ, nhưng cái kết quả là còn vẫn đến hiện tại, nhưng mà không tin. Chưa đâu. Number 6. Our English teacher said that Shakespeare thì probably the greatest writer in the English language ever. Giáo viên tiếng Anh của chúng tôi thì nói rằng là cái nhà văn Shakespeare đấy, đúng chưa? Thì có thể là cái nhà văn mà vĩ đại nhất ở trong cái ngôn ngữ tiếng Anh, đúng chưa? Đấy. Thì cái này thì mình cũng không biết là ý như thế nào, thì chúng ta hiện tại thì cũng được, một quá khứ thì cũng được, các bạn có thể chia là is hoặc là was cũng được, không có cái điểm ngữ pháp nào nó rõ, có cái mốc thời gian hay có cái dấu hiệu nào nó rõ. Number 7. Các bạn, Richard said he and Patricia, làm sao ở đây, cấu trúc be going to invite her parents for the weekend, but I don't know if they went or not. Như vậy là trong quá khứ các bạn ạ, tôi không biết là họ đã đến hay là chưa. Richard nói rằng anh ấy và Patricia thì đang dự định là mời cha mẹ của cô ấy đến thăm vào dịp cuối tuần ấy, nhưng mà tôi không biết rằng là liệu họ đã đến hay chưa. Như vậy thì quá khứ thì chúng ta sẽ thành là would be going to, được chưa? Would be going to. Number 8. Charlotte said last night, tối hôm qua thì that she really loved me. Tối qua thì quá khứ đơn, love me, even if she doesn't always show it. Chúng ta chia quá khứ đơn thì cũng khá là hợp lý, đúng không? Đấy, có mốc thời gian rõ ràng là last night này, đúng không? Một số ý kiến cho rằng thì chúng ta cũng có thể sử dụng loves hoặc là does love, là câu nhấn mạnh. Thì mình cũng không biết là dùng như thế thì có hợp lý không. Charlotte đây là đã nói rằng last night, theo mình thì là quá khứ đơn, thì là đây là không có gì bàn cãi rồi. Thì, xem đáp án cung cấp thì lại có thêm có thể là dùng thì hiện tại hoặc là nhấn mạnh, thì chúng ta mượn chọn từ does hoặc love. Thì các bạn có thể tham khảo thêm. Theo mình ở chỗ này thì quá khứ đơn là hợp lý, bởi vì có mốc thời gian rõ ràng quá khứ đơn. Number 9. Ollie said to Linda, Ollie nói với Linda rằng là gì? Anh ấy làm sao? Anh hỏi tôi để trở thành cái người đàn ông tốt nhất của anh ấy vào thứ hai, nhưng mà sự thực là anh ấy đã hỏi, anh hỏi Grant chứ không hỏi tôi. Như vậy là gì?
và chúng ta sẽ dùng cái thì gì ở đây, đúng chưa? Như vậy thì theo như dấu hiệu nhận biết thì các bạn có thể sử dụng quá khứ hoàn thành had as. Tại sao mình lại đề xuất là quá khứ hoàn thành thì các bạn thấy rằng là đã nói cái việc này, đúng chưa? Và trước một cái mốc thời gian ở trong quá khứ là thứ hai, đúng chưa? Thứ hai. Đấy. Ngoài ra thì đáp án người ta cung cấp thêm cho các bạn là có thể nói là thì quá khứ cấu trúc be going to, nhưng ở đây không có cấu trúc be going to, ở đây thì đề xuất cái này thì không hay, hoặc là would as, đấy là quá khứ, cái khả năng, đúng chưa? Đấy, nhưng theo mình là các bạn dùng thì quá khứ hoàn thành ở đây là hợp lý và nó cũng dễ hiểu được. Cuối cùng number 10, Peter told Francis he bring up, tức là được nuôi nấng, nuôi dưỡng. Từ này chúng ta học rồi, đúng không? B1 thì đã học rồi, B2 mình không biết đã nhắc lại chưa. By his grandparents, but in fact he hadn't at all. Như vậy là gì? Cái này là phải là câu bị động rồi, đúng chưa? Tại vì được nuôi nấng mà, được nuôi nấng. Như vậy thì chúng ta sẽ nói gì? Chúng ta sẽ dùng là quá khứ hoàn thành và bị động thì sẽ thành là he had been brought up. Đấy, anh ấy đã được nuôi nấng bởi ông bà của anh ấy, nhưng mà thực sự rằng là anh ấy đã không có được cái điều đấy, không có được cái điều đấy. Bài tập B. If a word or phrases in bold is correct, put a tick. If it is incorrect, rewrite it correctly. Như vậy chúng ta có 10 câu. Để xem là câu nào đúng thì không phải làm gì cả, còn chưa đúng thì chúng ta sửa thôi. Tất nhiên là sửa với những cái từ mà được người ta in đậm. Number 1, on Monday my boss said, như vậy đây là quá khứ rồi thì can là không đúng rồi, quá khứ này sẽ phải là could, cho nên là chúng ta điền could vào đây. Đấy. My boss said I could take Wednesday off, but he changed his mind today for some reason. Đã bảo là cho tôi một cái ngày nghỉ vào ngày thứ tư, nhưng mà hôm nay thì anh đã thay đổi cái định bởi vì một số cái lý do. Như vậy là các bạn ở đây cũng để ý cái từ reason. Đấy, some reason, nếu bình thường là chúng ta thêm s vào, đúng chưa? Nhưng mà reason ở đây có thể là danh từ plural rồi. Number 2, the receptionist said that. Như vậy là cũng kể lại quá khứ rồi. Như vậy will cũng không được, phải là would, đúng chưa? Đây lại wanted đây này. Would. Một điểm nữa các bạn thấy rằng là đây cũng là cái câu điều kiện loại 2, đúng chưa? If I wanted to have breakfast, I would have to pay extra. Đây. Người phục vụ nói rằng là nếu mà tôi muốn có bữa ăn sáng thì tôi sẽ phải trả thêm tiền. Như vậy là cái khách sạn này họ không phục vụ, không bao gồm cái bữa ăn sáng các bạn. Number 3, a lot of people at school have said that Andrew might get the lead in the school play. Như vậy là rất là nhiều người ở trường học thì đã nói rằng là gì? Andrew thì có thể là gì? Có được cái gì sự dẫn đầu ở cái vở kịch của trường học, là có được cái vai diễn chính chắc ở cái vở kịch của trường học. Như vậy thì đối với câu 3 thì không có vấn đề gì. Chung đúng chưa? Rồi không có vấn đề gì. Number 4, Colin said he had been planning to ask Rich to move in with him for ages. Như vậy thì câu thứ tư làm sao? Colin đã nói rằng là anh ấy đang có cái kế hoạch để mà hỏi Rich
to move di chuyển với anh ấy một thời gian, một thời gian. Như vậy thì chúng ta dùng cái gì đấy? Thì của người ta là quá khứ hoàn thành tiếp diễn. Cũng không có vấn đề gì các bạn ạ. Colin said, đúng rồi. He had been planning to ask Rich. Như vậy Colin thì đang lên kế hoạch, đúng chưa? Để mà hỏi Rich, để di chuyển với anh ấy, đúng chưa? Một thời gian. Number 5. Lucy says she, đây là will các bạn. Will. She will let us know as soon as she gets the tickets. Đấy, nó chưa đang hành động trong tương lai mà không phải quá khứ, nó không dùng would. Lucy thì nói rằng là cô ấy sẽ bảo chúng tôi biết, đúng chưa? Ngay sau khi mà cô ấy có được những chiếc vé, những chiếc vé. Number 6. Jordan said that she has to get up at 5:30 every morning. Như vậy là thì hiện tại, đúng chưa? Hiện tại has to không có vấn đề gì. 7. Before he got his result, Philip said that he gì đây? He might, đúng không? He might, because gì? Before he got, đúng không? He got, đúng không? Quá khứ. Might. And if I retake some exams, but now he knows gì? He doesn't have to. Anh ấy đã có thể, đúng không? Phải retake. Retake nghĩa là gì nhỉ? Giống như là thi lại hay là học lại, thi lại. Đúng rồi, chắc là quay lại, học lại, thi lại một vài cái kỳ thi. Number 8. Did Miss Morgan say why she had called? Miss Morgan thì đã nói tại sao mà cô ấy đã gọi không? Cô nói rằng là tại sao cô đã gọi không? Không có vấn đề gì. Number 9. Paul said he should be here tomorrow. Tomorrow night at about 9. Không có vấn đề gì đúng không? Paul said thì anh ấy nên ở đây vào ngày mai, vào tối ngày mai, đúng chưa? Vào lúc 9 giờ anh ấy sẽ ở đây. Number 10. Dan said he had to, đúng không các bạn? Chúng ta có must hoặc là have to, ở quá khứ thì chỉ có had to thôi. And he didn't go in the end, đúng chưa? Đây. Như vậy Dan said he had to drive to Liverpool that night. Sorry các bạn, that night. But apparently he didn't go in the end. Đấy. Sang bài tập C. Write one word in each gap. Đúng chưa? Chúng ta viết một từ vào cái chỗ trống, đúng chưa? Đây chính là cái hình thức mà chúng ta sẽ phải thay đổi một số cái từ cho nó phù hợp khi mà chúng ta chuyển sang câu reported, đúng chưa? Tom said, Tonya said, như vậy Tony là nữ, Tonya, sorry các bạn, Tony là nam, Tonya thì là nữ. Như vậy Tonya said làm sao? She hay là her, bởi vì là gì? Her TV, cái TV của cô ấy was broken and asked if she could come around to watch the football with us. Tonya đã nói rằng là cái TV của cô ấy đã bị hỏng rồi và hỏi liệu rằng cô ấy có thể đi ra ngoài đâu đó để mà xem bóng đá với chúng tôi, được không? Number 2. Your father said that.
those, đúng chưa? Those old newspapers, những cái tờ báo cũ in the garage might be collect items, đúng chưa? Đấy. Các bạn cũng có thể dùng đờ được. Số nhiều thì dùng đờ thì cũng được, dùng those cũng được. Những cái tờ báo này, đúng không? Báo cũ này. Number 3. Dana told the kids he had no option but to punish them. Dana thì đã bảo với những cái đứa trẻ rằng là cô ấy không có sự lựa chọn nào khác là phải phạt chúng, chắc là hư quá. Number 4. Wendy said thank you for the tomatoes and that's it. They were the tastiest ones she had ever eaten. Làm chủ từ, đúng chưa? Wendy thì đã nói cảm ơn với bạn bởi vì cái món cà chua. Number 5. Before he left, Carson told his host that it had been a lovely evening. Trước khi mà anh ấy rời khỏi thì Carson đã bảo với lại cái người chủ nhà của anh ấy rằng là đó đã là một cái buổi tối rất là tuyệt vời, đáng yêu. Number 6. As soon as he saw the jeans, Bob told us that he had to have them. Ngay sau khi mà anh ấy đã thấy chiếc quần jean ấy, thì Bob đã bảo với chúng tôi rằng là anh ấy phải có được chúng, đúng chưa? Anh quá thích nó đi, đúng chưa? Đấy. Tưởng là các bạn nữ thì hóa ra là các bạn nam. Number 7. The Pattersons said The Pattersons said that their eldest daughter has just got a job working at the White House. The Pattersons là các bạn chú ý là có S nên là nhiều người đấy, coi như là giống như gia đình Patterson ấy, thì đã nói rằng là cái người con gái đầu của họ, là người con gái cả của họ đấy, thì vừa mới có được một cái công việc ở Nhà Trắng, tức là Nhà Trắng ở Mỹ đấy các bạn, trên địa danh nổi tiếng quá rồi. Grandpa said that, the picture over there was painted by his great grandfather. Grandpa thì đã nói rằng là cái bức tranh ở đằng kia kìa, đúng chưa? Thì đã được sơn, đã được vẽ bởi cái great grandfather, là người ông tuyệt vời. Người ông tuyệt vời. Ở đây thì các bạn cũng có thể sử dụng that, nhưng mà đã set that rồi thì that nữa thì nó không hay, nên là mình đề xuất là dùng the thì hợp lý hơn. Bài tập D. Complete each second sentence using the word given so that it has a similar meaning to the first sentence. Write between 2 and 5 words in each graph. Lại là cái dạng bài tập viết lại câu. Complete each second sentence using the word given so that it has a similar meaning to the first sentence. Write between 2 and 5 words in each graph. Viết lại câu thôi mà. We be traveling around Europe next month, said Cherry. Đấy, thì cái quy tắc mà chúng ta phải nhớ thứ nhất là lùi thì, đúng chưa? Đấy, rồi là các cái từ chuyển đổi lại cho nó phù hợp. Ví dụ như we thì thành đây chẳng hạn. Kia kìa, next month thì người ta đã gợi ý là following kìa, đúng chưa? The following month. Theo quy tắc đấy thì chúng ta điền vào thôi, đúng chưa? Như vậy Cherry said that làm sao? The following month, đúng chưa? Làm sao? We thì thành đây, đúng chưa? Will thì thành would, đúng chưa? Đấy. Cherry said that the following month they would be traveling around Europe. Number 2. I had
Ivan and Christine over for dinner last night, said Liz. Như vậy người ta gợi ý chúng ta là dùng từ before. Như vậy là gì? Liz said that, đúng chưa? Liz là con trai đúng không? Liz said that he. Đấy, Liz thì chúng ta chuyển thành he, đúng chưa? Đấy. Last night thì làm sao? Còn thường mình thì là the night before. Đấy, sau đó là he had Ivan and Christine over for dinner. Đấy, Liz said that làm sao? Cái tối hôm trước ấy thì anh ấy đã có Ivan and Chris over for dinner. Thì ở đây các bạn thấy rằng là last night thì chúng ta chuyển thành the night before. Còn thì quá khứ I had thì chuyển thành là gì? He had là quá khứ hoàn thành, được chưa? Quá khứ đơn thì lùi một thì là về quá khứ hoàn thành. Sang number 3. Days came here 2 days ago and then suddenly left. Đấy. Như vậy là gì? Chúng ta có cái từ gợi ý là gone, đúng chưa? Từ gợi ý là gone. Chúng ta sẽ viết lại là gì? Paris said that Daz had làm sao? Chúng ta lùi một thì là quá khứ hoàn thành này, chúng ta had gone. Here là thành there, đúng chưa? Đấy. Two days before. Đấy. Ago thì thành before, đúng chưa? Hoặc là previous. Sorry các bạn, previously. Đấy. Được chưa? Sang number 4. We are going on our yearly diet tomorrow. Đấy. Said Jesse and Sandy together. Đúng chưa? Như vậy thì chúng ta sẽ viết lại là gì? Jesse and Sandy said together that làm sao? They were starting. Đúng chưa? Đấy thì hiện tại tiếp diễn sang quá khứ tiếp diễn mà, đúng chưa? They were starting. Đấy. They đúng chưa? Đấy. They yearly diet the next day. Đấy. Number 5. I can pick you up. Sorry các bạn. I can pick you two boys up from school this afternoon, said their father to Georges and Kevin. Đấy, người ta gợi ý chúng ta là dùng từ that. Từ that chúng ta sẽ biết là gì? Georges and Kevin's father told his sons that he could pick them up. Đấy. Hai cậu bé thì chính là them, đúng không? That he could pick them up from school that afternoon. Number 6. I buy these as they are so cheap, said Toby. Như vậy gợi ý là từ going. Ta sẽ viết lại là gì? Xem thì này. Tương lai à? I buy these as they are so cheap. They are so cheap. Chúng thích quá rẻ, đúng chưa? Thì chúng ta sẽ phải lùi một tí. Hiện tại tương lai về quá khứ was going to buy them. Sorry các bạn, đây người ta gợi ý là be going to đấy, đúng chưa? Đấy, thì Toby đã nói rằng là anh ấy đã đang mua chúng. Mua chúng ở đây chính là mua cái gì? Những cái thứ này these này, đúng chưa? Đấy. Bởi vì là chúng quá rẻ. Number 7. You must study harder, Dave, said Dave's mom. Đấy. Mẹ của Dave thì đã nói rằng là anh ấy phải học hành chăm chỉ hơn. Như vậy chúng ta sẽ biết lại là gì? Dave's mom thì làm sao? Đã told him he làm sao? Had to, đúng chưa? Must thì chuyển thành has to. Sorry các bạn, had to study harder. Number 8. I think you may be coming down with flu. Tôi nghĩ rằng bạn có thể là bị ốm với cái bệnh cảm, bị mệt với bệnh cảm. Reed said to me,
Như vậy người ta gợi ý là thought, đúng chưa? Think thì sang thought, đúng chưa? Như vậy thì câu 8 sẽ viết lại là gì? Greg said that, đúng chưa? He thought, sorry các bạn, bị nhảy. He thought, làm sao? I might, đúng chưa đây? May thì thành might thôi, might, be coming down with flu. Number 9 là từ gợi ý là been, đúng chưa? I don't know why they haven't contacted me recently, đúng chưa? Như vậy Tim said gì? She didn't know why, làm sao? She hadn't been, làm sao? Contacted, cô ấy đã không được liên hệ gần đây, đúng chưa? Đấy. Number 10, everything was different yesterday, said Ben. Thì giờ người ta gợi ý tiếp là từ been. Thì chúng ta sẽ nói là gì? Ben said everything, làm sao? Had been different today. Thì ta cứ lùi một thì thôi, the day before. Bài tập Y, write one word in each graph. Đấy, chúng ta phải xác định cái này cũng là bài khá là khó. Điền từ vào và có thể là phải chia động từ, đúng chưa? Đấy. Còn dài nữa, 15 từ. The office was silent. Đấy. Văn phòng thì yên lặng. So, let me get this right, đúng chưa? Làm sao? Said Allison calmly. Đấy. Allison nói một cách rất là bình tĩnh. Not one of you is willing to donate some money to us. Đấy. Không một ai, no one of you, trong số bạn thì được chào đón để mà donate, tức nghĩa là đưa tiền, tặng tiền đấy. Mr. Bartlett leaving present. There was silence again for a moment. Then Daydream, làm sao? Cái gì ấp đấy? Đứng dậy. Đấy, đứng dậy thì là stood up, đúng chưa? Hoặc là chúng ta cũng có thể nói là speed up cũng được, là lên tiếng. Đấy. Sorry các bạn, spoke. I spoke. Speak up thành quá khứ là spoke up, đúng chưa? Saying that gì? She làm sao? Quá khứ thôi. She would love to give donations, but unfortunately her house, làm sao? Nhà của cô ấy thì was being painted that week, đúng chưa? Đang sơn vào cái tuần đấy. And she làm sao? She did not have any spare cars at all, đúng chưa? Alec was next. He was very từ ấy đọc sao? Apologetic. Để mình gõ nhé. Apologetic. Chính xác rồi các bạn. Apologetic. Đấy, kiểu rất là xin lỗi ấy, đúng chưa? And said that, làm sao? He had meant to bring some money to work, đúng chưa? That morning. Đấy. But làm sao? Had forgotten, nhưng mà quên tiền. Perhaps tomorrow. Betty said, làm sao? She was completely broke at that moment in time. Ở cái khoảng thời gian đó. And sad says, làm sao? She could not give anything until she, làm sao? Được trả lại, đúng không? Got or receive
her paycheck at the end of the week. Alison started at them all. Đúng chưa? She làm sao? Có gì mới không? She told them how disappointed. Nói với họ rằng là how disappointed she was. Cái sự thất vọng của anh như thế nào with all of them, and that she làm sao? She would remember their excuse. Excuse nghĩa là gì các bạn? Excuse, cái lời biện hộ, cái lý do bào chữa, không ủng hộ tiền. Excuse. Ai cũng có văn lý do, không ai được ủng hộ thế nào. When it was time for them to retire. Đó là cái thời gian để cho họ thôi việc nghỉ việc. She slammed the door behind her and she left the room. Slam chắc là giống như là tông cửa hay là làm gì đấy. Đóng cửa, đóng sầm cửa lại, đúng không? Đóng sầm cửa lại. Behind her as she left the room. Đấy, lúc khó khăn ai cũng từ chối, khổ vậy, đúng chưa? Sang bài tập Y, chúng ta lại viết lại bài tập rất mệt. Rewrite as reported question beginning with the words given. Đấy, người ta gợi ý rồi, chúng ta viết lại. Người ta viết sẵn cái phần đầu rồi. Have you had your ear piece là cái gì các bạn nhỉ? Mình không biết cái từ này. Hoặc là nghe rồi quên mất. Bị xuyên qua các bạn, khoét chui qua. Pierce. Piss. Pierce. Cái này giống như là các bạn bấm lỗ tai các bạn. Đúng chưa? Như vậy ta viết lại gì? My mom asked me if I làm sao? Had my ear pierced. Number 2, can I meet you at sorry các bạn, can I meet you there at 6 o'clock tonight? Dog. Đau, mình không biết đọc cái từ chính xác làm sao. Tóm lại là Julian wanted to know whether liệu là gì? He could meet Dog ở đâu, ở đó, đúng không ạ? At làm sao? At 6 o'clock that night các bạn. Tonight để thành that night. Number 3, are you still moving to Blackpool next week? Fiona asked Rolf and Jenny liệu rằng whether họ có gì? Quá khứ là gì? They were still làm sao? Moving, đúng chưa? Moving. Quá khứ tiếp diễn thôi. To Blackpool, một thành phố của nước Anh các bạn. The following week hoặc là the next week cũng được nha các bạn. Number 4, does Graham have to wear a suit to work? Graham thì có phải mặc cái bộ com lê để mà làm việc không? Thì chúng ta sẽ nói là gì? I asked Miss Daly if Graham làm sao? Has to. Rồi chuyển sang quá khứ đi. Had to wear a suit to work. Đúng rồi. Number 5, do you want someone to fit your cut while you're away? John asked me if I wanted. Đúng chưa? I wanted someone to làm sao cho ăn, đúng chưa? Fit my cut while trong khi mà tôi làm sao? I was away. Yeah. Number 6, can you guess what I've given Lindsay for her birthday? Chúng ta sẽ nói lại là gì? Daisy asked Wendy, đúng chưa? If she could guess, nếu mà cô ấy có thể đoán được rằng là gì?
what she had given Linda, sorry các bạn, Lindsay mình cứ đọc lung tung, for her birthday như vậy, her nha, her birthday. 7. Do you love me or not? Gloria, hỏi khó quá đúng không? Fred asked Gloria whether, liệu rằng là gì? She loved him or not. Đấy. Yêu anh ấy hay không? Lùi một thì về quá khứ thôi. Will Simon be coming to the party tomorrow night? Chúng ta sẽ nói là gì? Adrian wonder whether, hỏi liệu rằng là gì? Simon có thể là gì? Would be coming to the party the following night. Yeah, okay, the next night. We go number 9. Tell me if you were anywhere near 34 Aylesford Street last night. Như vậy là the police officer demanded to know whether a cyclist làm sao had been anywhere, đã ở đâu, near 34 đúng chưa? Aylesford Street the previous night before. Yeah. Bài gì? Ủa trở lại viết lại các bạn, mệt quá. Rewrite as direct question. Giờ đấy, chúng ta phải hỏi, viết lại như câu hỏi. She asked me, bây giờ là chúng ta làm một cái bài toán ngược lại. She asked me why I was thinking of quitting the gym. Chúng ta sẽ viết lại là gì? Why are you thinking of, thinking of, sorry bạn, thinking of, mình thinking of thôi. Quitting the gym. Tại sao thì bạn này có cái nghĩ là bỏ tập thể dục. He asked her what the difference was between the refugee and asylum seeker, người tị nạn, và cái gì kìa? Nhà thương điên, nơi ẩn náu, người tị nạn và cái người làm sao? Seeker, người đi tìm nhà thương điên là cái gì nhỉ? Mình cũng không hiểu lắm cái từ đấy là từ gì. Asylum. Asylum, tìm nơi trú ẩn, nương náu. Với lại cái người tị nạn khác nhau như thế nào? Đấy, tóm lại là what is the difference between the refugee and an asylum seeker. Number 3. They asked us how we had got on with Peter 3 days before. Đấy. Họ đã hỏi chúng tôi rằng là làm thế nào tôi có thể là got on with, là gì, có cái tiếp tục với Peter vào 3 ngày trước đó. Đây, chúng ta viết lại là gì? How did you get on with, thân thiết với, có được cái gì đấy, với Peter 3 days ago. Đấy, the day before kìa, 3 days before thì 3 days ago. Number 4. I asked them when they had last been on holiday.
viết lại là gì? When did you last go on holiday? Holiday. Đấy. Bởi vì người ta dùng cái had last been là quá khứ hoàn thành, chúng ta dùng quá khứ đơn thôi, đúng chưa? Đấy. Number 5, she asked him which of them he prefer. Ta viết lại là gì? Which of them do you prefer? Không đâm thì trở thành đi đi cho nó. Which of these, đúng chưa? Do you prefer? Cái nào mà bạn thích hơn, đúng chưa? Number 6, I asked you how you were going to get to Manchester tomorrow. Ta sẽ viết lại là gì? How are you going to get, đúng chưa? To Manchester tomorrow. Number 7, Carl asked Megan who she had been out with the weekend before. Nó lại quá khứ hoàn thành, người ta chuyển thành quá khứ đơn thôi. Who did you go out with, đúng chưa? Hai bạn đã đi ra ngoài với, đúng chưa? Last weekend. Đấy. Bạn đã đi ra ngoài với ai vào cuối tuần? Đấy. Mà đi kiểu này chắc là hẹn hò rồi. Number 8, Megan asked Carl what gave him the right to ask questions like that, đúng chưa? Ta viết lại là gì? What gives you the right, đúng chưa? To ask question like that thì thành this, like this. Sang bài tập 8, complete using the correct form of the words in the box. Đấy. Cái gì agree kìa? Agree, ok, đồng ý đấy, đúng chưa? Xin lỗi. Sorry các bạn, apologize. Ask, claim, yeah. Deny, order, refuse, state, suggest, tell, đúng chưa? Không có từ nào mới cả. Đấy, chúng ta đã học hết rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào chúng ta làm bài. Number 1, if you want làm sao? Want, sorry các bạn. To ask me a question, put your hand up. Đấy, giáo viên nói rằng nếu mà bạn muốn hỏi, em muốn hỏi câu nào thì giơ tay lên. Number 2, I làm sao? I have started very clearly several times already that its government is not going to blackmail by the terrorists. Number 3, the general làm sao? Order the soldiers to retreat, which they did as quickly as they could. Number 4, Isabel làm sao? Tell that story about the giraffe. I love that story. Hươu cầu cổ cũng thích. Chứng tỏ là bạn ấy rất là yêu động vật, nên là khi mà kể về hươu cao cổ nên là bạn ấy rất là thích. Number 4, Glenda Steele làm sao? Hasn't apologized vẫn chưa xin lỗi to me for losing my CD player. Khổ vậy, vẫn chưa xin lỗi. If you had refused to cooperate with the police, you would have been impeachable. Nếu mà bạn từ chối hợp tác với cảnh sát thì bạn có thể là gặp rắc rối đấy. Các bạn cẩn thận. Number 7, I like to suggest
waiting a few more days before we make a final decision. Tôi đề nghị rằng chúng ta đợi một vài cái ngày trước khi mà chúng ta đưa ra cái quyết định cuối cùng. Ở đây các bạn chú ý là cái từ để mà mình lựa chọn đây thì cũng phải để ý đến cái phần từ vựng ở đằng sau này, đúng không? Những cái từ nào mà làm cho verb in đi theo sau, những cái từ nào là true verb, đúng không? Để khi mà có những cái chỗ nó cùng hợp lý giống nhau thì chúng ta phân vân thì lợi dụng cái đấy để chúng ta phân biệt. Number 8, the politicians làm sao? Deny, chối bỏ rằng là gì? Having done anything wrong despite the evidence against him. Đấy, mặc dù bằng chứng chống lại nhưng mà vẫn chối bỏ, đúng không? Ai làm sao? Agree. I agree to help you with your homework, not do it all for you. Đấy. Number 10, some the thieves làm sao? Claim to be electricity meter readers, so they can gain access to people's house. Đúng chưa? People house. Bài tập cuối cùng, bài tập I, circle the discharge. Sorry các bạn, circle the discharge word in each line. Getting a mortgage. Sorry các bạn, mortgage. Không, phải đọc làm sao nhỉ? Để mình tra cái từ này. Mortgage. Mortgage, đúng rồi các bạn. Tài sản cầm cố. Bây giờ chúng ta phải tìm ra xem là gì, cái từ nào nó thừa của mỗi câu, đúng chưa? Mỗi câu có một từ. Someone told me, dư chữ to rồi. Someone told me a few months ago that getting a mortgage would be easy. Sẽ có một cái tài sản cầm cố thì rất là dễ. How wrong they were. When I first went to the bank, I asked, làm sao? Sorry các bạn, không có if đây rồi. I asked, tôi đã hỏi họ rằng how much I could, làm sao? I could borrow, bao nhiêu tiền mà tôi có thể mượn, đúng chưa? Thì they refused to, chứ không có that ở đây. Refused to answer even such a simple question, saying that I had to, làm sao? Actually find a house before they could tell me whether they would lend me. Đúng chưa? Would không có have đây, they would lend me. Đấy, họ nói rằng là thì tôi phải làm sao thực sự là tìm được một căn nhà trước khi mà họ có thể đưa tiền cho tôi, bảo tôi rằng là họ có thể cho tôi mượn bao nhiêu tiền, hoặc là không cho mượn. Đấy, không cho mượn. I thought this was ridiculous. Buồn tẻ. So I told a white lie, saying that I had already found a house. They finally said they would lend me the money. Cuối cùng thì họ đã cho tôi mượn tiền. So that was great. Then the problem started. A few weeks later, a friend told me about a wonderful flat. The wonderful flat. Làm sao? A wonderful flat that was for sale. He suggested our buying it together because làm sao? It was so large. It was so large, and I agree. When I went back to the bank and said I was planning to buy a flat with a friend, the bank managers denied that he had ever said the bank would give me a mortgage, and claimed that he had looked at my
finances and knew, đã biết rằng là gì, I was earning enough to borrow money. I wasn't earning enough to borrow money. Tôi không có kiếm đủ tiền để mà mượn, đúng chưa? I begged him, không có with, to have another look at my records, đúng chưa? Records. As I knew he was wrong. Và khi mà tôi đã biết rằng anh ấy đã sai, finally he agreed giữ chữ me, agreed to reconsider my case, xem xét lại cái trường hợp của tôi. Và actually là gì, sent me a letter which stated that the bank, làm sao, was, giữ chữ sorry các bạn, giữ chữ the bank was quite happy to give me a mortgage. By then, though it was giữ chữ said too late, nhưng mà đấy sau đó thì đó quá trễ, đúng chưa? Too late as someone else had bought the flat. Ai đó thì đã mua một căn nhà rồi. Đấy, như vậy chúng ta đã kết thúc cái phần sửa bài tập ở đây. Bài rất là khó, thì hy vọng rằng là các bạn sẽ dành thời gian hơn nữa để mà cùng luyện tập. Mình cũng sẽ cố gắng luyện tập để mà hiểu thêm. Hẹn gặp lại các bạn vào bài học tiếp theo. Chào các bạn.